Cổ Mã. Rồi, cái hầm, hầm Cổ Mã nè, đó nó có để cái bảng tên trên đó, hầm Cổ Mã nè. Hầm Cổ Mã thì nó ngắn hơn cái Đèo Cả nãy. Hầm Cổ Mã này thì nó ngắn hơn cái Đèo Cả nãy một tí. Hầm Đèo Cả nó dài hơn mà.